Phim mới của Bạch Lộc và Tăng Thuấn Hy đóng vai chính sắp ra mắt. Tăng Thuận Hy vô cùng quyến rũ với mái tóc bạc và chiếc áo choàng đen. Còn Bạch Lộ quỳ trên đài trúc tiên trong chiếc váy cưới nhuốm máu. Phiên bản cổ tích của Đông Cung này đau khổ đến mức khiến người ta bị ám ảnh. Phim bom tấn 320 triệu đô tạo nên cuộc chiến giằng co cực độ giữa mỹ nhân da trắng và hoàng hậu da đen. Di sản văn hóa phi vật thể Tô Châu theo giáp và AI giao chi coi cùng bay, cảnh báo dồn dập. Chuẩn bị thuốc hạ huyết áp và bình oxy. Iuma đã trở lại với bữa tiệc dành cho những người yêu khuôn mặt. EQE sẽ phát sóng độc quyền Lâm Giang Tiên vào ngày 20 tháng 5. Chỉ riêng ảnh trang điểm của Tăng Thuận Hy và Bạch Lộ cũng đủ khiến những người yêu cái đẹp liếm màn hình suốt 3 ngày 3 đêm. Tăng Thuận Hy đứng trên sân thượng trúc tiên với mái tóc bạc và chiếc áo choàng đen. Người ta muốn mềm nhũn. Giữa hai lông mày của Bạch Lộ có một linh hồn băng giá ngàn năm, khi nàng quay người, váy nàng quét qua tam sinh thạch. Cảnh này đẹp đến nỗi ngay cả giám đốc nghệ thuật của Thương Lan Quyết cũng phải giơ ngón tay cái lên. Thậm chí, chưa kể còn có Trần Độ Linh, Trương Linh Hòa và nhiều chuyên gia phục trang khác cũng đang khoe mặt. Bạn nên mua bảo hiểm mắt trước khi xem phim, vì sợ bị lóa mắt vì dàn diễn viên tuyệt vời này. Để tôi cho bạn biết thông tin trước nhé. Tiểu thuyết gốc của bộ phim này, Hành Hồ Môn, là đỉnh cao của những tiểu thuyết lăng mạ nhất ở Tấn Giang. Sau khi Vu Chính cải biên ma pháp, trực tiếp nâng cấp thành phiên bản tiên hiệp của Đông Cung, Lý Thanh Nguyệt do Bạch Lộ thủ vai có thể nói là nhân vật nữ chính đáng thương nhất trong lịch sử, nàng quét dọn cầu thang ở núi Ngọc Phàm 300 năm. Thủ vai đón về làm đạo lữ. Tuy nhiên, nàng đã bị đánh bằng roi da vào đêm tân hôn. Trong đoạn giới thiệu có một cảnh vô cùng ấn tượng. Bạch Lộ mặc váy cưới quỳ trên trúc tiên đài, Tăng Thuận Hy véo cầm cô cười lạnh, cô cho rằng tôi cưới cô vì tình yêu sao? Nhưng nàng quay lại và dùng máu của trái tim mình để tưới cho bông sen ma thuật cổ xưa. Cốt truyện này tàn khốc đến mức khiến các fan nguyên tác đều trợn mắt, Dư Ma. Có phải anh bắt cóc biên kịch của Tống Diễm Tình Yêu hay để làm biên kịch thuê không? Lần này Tăng Thuận Hy đã hoàn toàn trở nên độc ác, trên trán khắc 3 chữ xinh đẹp, cường tráng, đáng thương. Nhân vật Bạch Cửu Tư có đầy đủ đặc điểm của một tên khốn nạn, tóc bạc, mắt đỏ và xiềng xích sắc đen. Hang động nghỉ ngơi của anh chứa đầy ảnh chân dung của những người bạn gái cũ. Khi anh đối xử tốt với Bạch Lộ, khi nổi điên, ông thậm chí còn rút xương sườn của mình ra để tinh luyện các công cụ ma thuật. Phần kinh ngạc nhất là cảnh kiếp nạn, hắn giả làm thư sinh ốm yếu để quyến rũ Bạch Lộ, nhưng vào đêm tân hôn, hắn lại đóng đinh nàng vào tế đàn bằng xích tiên. Nhẹ nhàng lau máu nơi khóe miệng nàng và nói, A Nguyệt, ngoan, sẽ không đau nữa đâu. Sự biến thái này khiến khán giả vừa yêu vừa ghét, hàng loạt bình luận tràn ngập. Đề nghị kiểm tra trạng thái tinh thần của Tăng Thuận Hy. Chi phí cho trang phục và đạo cụ đã đạt đến mức mới. Đồng phục học sinh tỉnh Vân Môn của Bạch Lộ sử dụng kỹ thuật theo di sản văn hóa phi vật thể Tô Châu, họa tiết ẩn trên gấu áo là hoa văn vàng thật. Bộ giáp của Tăng Thuận Hy đến từ đội đạo cụ của truyền thuyết về yêu miêu, và 800 mảnh vảy sắc đen đều được đánh bóng bằng tay. Điều đáng kinh ngạc nhất là đoàn làm phim đã xây một. Ngay cả những con cá coi trong hồ Giao Chi cũng là hiệu ứng 3 chiều được AI theo dõi. Mức chi phí bỏ ra quá lớn đến nỗi các đoàn làm phim khác ở Hoành Điếm đều thốt lên Dư Mã điên rồi. Thống kê cho thấy tổng kinh phí đầu tư cho bộ phim là 320 triệu nhân dân tệ. Trong đó riêng tiền trang phục đã tốn tới 40 triệu nhân dân tệ. Chẳng có gì ngạc nhiên khi ngay cả những chiếc váy voan mà diễn viên quần chúng mặc cũng là hàng may đo cao cấp. Câu thoại đầy cảm xúc này thật đau lòng. Bạch Lộ đã biến mình từ một người phụ nữ ngây thơ, trong sáng trở thành một hoàng hậu mưu mô. Trong thời gian này, xương bất tử của cô đã bị lấy đi. Căn nguyên tinh thần của cô đã bị phá hủy và cô đã bị đầu độc. Tuy nhiên, cô lại dựa vào câu nói Bạch Cửu Tư, ta muốn ngươi vĩnh viễn mất đi tình yêu để thay đổi vận mệnh của mình. Để chứng minh đức tin của mình vào đạo,
Ông đã đích thân đập vỡ những mặt dây chuyền bằng ngọc bích mà họ đã buộc lại với nhau. Kết quả là, vào đêm thiên tai, hắn đã chứng kiến Bạch Lộ gánh chịu 81 trận thiên lôi thay mình, hắn đã phát điên đến mức phá hủy cả ngàn năm tu luyện của mình. Phần tuyệt vời nhất là cảnh hôn dưới nước, Bạch Lộ dùng sức mạnh tinh thần cuối cùng của mình để đẩy anh ra khỏi trận pháp diệt thần, và Tăng Thuận Hy gào lên với đôi mắt đỏ hoe. Đừng bao giờ nghĩ đến việc rời xa tôi nữa. Phong cách thẩm mỹ be này thậm chí còn tàn nhẫn hơn cả Aeson of Châu. Nên chuẩn bị thuốc hạ huyết áp khi xem cảnh này. Mọi diễn viên phụ đều tuyệt vời. Trần Độ Lăng vào vai Bạch Nguyệt Quang, bề ngoài có vẻ hiền lành nhưng thực chất lại nắm giữ cục diện, dùng Bạch Lộ làm quân cờ trong 3 kiếp. Trương Linh Hạc vào vai Ma Vương. Khi hắn xuất hiện, sự ganh đua của ông với Tăng Thuận Hy được gọi đùa là phiên bản tiên hiệp của Ngày Mai Tươi Sáng Hơn. Ngay cả nữ diễn viên đóng vai tiên nữ quét rác cũng là hoa khôi của Học viện Hí kịch Trung ương. Ánh mắt của cô, 3 phần thương hại và 7 phần đắc ý khi đưa rượu độc cho Bạch Lộ, đủ khiến người ta lạnh sống lưng. Eugene khoe khoang trong một cuộc phỏng vấn, ngay cả các kỹ thuật viên ánh sáng trong đoàn làm phim của chúng tôi cũng phải được đánh giá về ngoại hình. Số lượng đặt chỗ trên Iki đã vượt quá 2 triệu trong 10 ngày đầu phát sóng, cao hơn 35% so với Ninh An Như Mộng trong cùng kỳ. Giới chuyên môn dự đoán bộ phim này sẽ phá vỡ kỷ lục của Theater Nan Moon. Rốt cuộc, chủ đề siêu chính phú của Bạch Lộ với Tăng Thuận Hy đã lọt vào top 3. Ngay cả chủ đề trang điểm giả Lâm Giang Tiên trên Douyin cũng đã tăng vọt lên. Đáng kinh ngạc nhất là tài khoản Weibo chính thức của Hiệp hội Đạo giáo cũng tham gia vào cuộc vui, nghiêm túc giải thích rằng 3 thủ ấn trong phim là sai. Ai mà không nói rằng Vu Ma đang muốn gây chuyện sau khi nhìn thấy cảnh này chứ? Điều tôi lo lắng nhất hiện tại là cốt truyện quá tàn khốc, sẽ không qua được vòng đánh giá. Tôi nghe nói kết thúc của phiên bản gửi đi đánh giá là linh hồn của Bạch Lộ bị phân tán, còn Tăng Thuận Hy cầm trâm cài tóc nhảy xuống vực tiên sa đọa. Tuy nhiên, Eugene cho biết đã chuẩn bị sẵn 3 cái kết để khán giả lựa chọn, và anh cũng có kế hoạch thực hiện các hoạt động nhập vai với kịch bản ngoại tuyến. Hoạt động này chắc chắn là đỉnh cao của ngành công nghiệp cắt tỏi Tây. Tuy nhiên, khi nhìn thấy vẻ đẹp của bông hoa, cây tỏi Tây đã nói, xin hãy cắt tua nhanh lên. Tóm lại, ngày 20 tháng 5 phải được khoanh tròn bằng bút chu sa. Khi xem phim của Tăng Thuận Hy và nốt ruồi lệ của Bạch Lộ đều bị đánh cùng lúc, dễ dẫn đến kiềm hô hấp. Cuối cùng, một lời nhắc nhở thân thiện, khi bạn thấy Bạch Cửu Tư gieo tình độc vào người Lý Thanh Nguyệt, đừng đeo tai nghe, nếu không hàng xóm sẽ nghĩ bạn đang xem thứ gì đó không thể nói ra. Hãy chuẩn bị tư cách thành viên Iki của bạn, chúng tôi sẽ gặp bạn trong trận chiến này.